Howie Nguyen đang có mặt tại Bảo tàng Đà Nẵng, địa chỉ cổng chính 31 Trần Phú, mặt sau 42-44 Bạch Đằng. Bảo tàng Đà Nẵng, một nơi như mời gọi người ta bước vào một thế giới khác nơi ký ức và hiện tại gặp nhau dưới một mái nhà yên tĩnh. Howie Nguyen bước chậm, không phải vì mỏi, mà bởi nơi này khiến người ta tự nhiên muốn đi chậm lại, nhìn kỹ hơn, thở sâu hơn và nghĩ nhiều hơn. Mùi thời gian, mùi ký ức, không gian lặng lẽ, chỉ có tiếng bước chân vang trên nền nhà, và tiếng âm thanh bảo tàng giới thiệu đến du khách. Những khung ảnh treo dọc tường, những hiện vật nằm yên trong tủ kính, mỗi món đồ là một mảnh vỡ của lịch sử gom lại, ghép nên câu chuyện của một vùng đất từng chịu nhiều biến động nhưng vẫn giữ cho mình một bản sắc không lẫn vào đâu được. Ánh sáng trong bảo tàng không quá sáng, đủ để nhìn thấy nhưng vẫn giữ cho hiện vật một cảm giác thiêng liêng và lặng lẽ. Ở đây, không có tiếng dao, không có còi xe, chỉ có những bước chân và đôi mắt đang lắng nghe một thành phố kể lại chính mình bằng ký hiệu, bằng sắc màu đất nung, và bằng cả những khoảng lặng. Gian trưng bày đầu tiên tái hiện Đà Nẵng thời tiền sử và sơ sử. Những công cụ đá thô sơ, những mảnh gốm với hoa văn cổ xưa, những khối hóa thạch nằm lặng như đang kể chuyện từ hàng ngàn năm trước. Trên bức tường lớn, bản đồ khảo cổ rực rỡ với những dấu chấm nhỏ chỉ vị trí phát hiện hiện vật những nơi giờ đây đã thành phố phường, nhà cao tầng, nhưng dưới lòng đất kia vẫn âm ỉ chảy một dòng mạch văn hóa chưa bao giờ cạn. Rời gian tiền sử, không gian chuyển sang một giai đoạn khác thời kỳ Champa rực rỡ. Cả một vùng Trung Bộ từng là kinh đô rực rỡ của người Chăm, và Đà Nẵng vẫn còn lưu giữ được nhiều vết tích, như những viên gạch nung đỏ, những tượng thần hay những bình cổ với đường nét huyền chuyển, tỉ mỉ đến lạ kỳ. Dù thời gian đã làm mờ đi nét chi tiết, nhưng vẻ đẹp linh hồn vẫn còn đó, thứ vẻ đẹp không cần lời, không cần phô diễn, chỉ cần hiện hữu. Khu vực kế tiếp đưa người xem đến giai đoạn lịch sử từ thời kỳ Triều Nguyễn đến khi Pháp xâm lược. Một góc trưng bày riêng cho những tấm ảnh đen trắng của Đà Nẵng đầu thế kỷ 20. Những con đường chưa trải nhựa, xe kéo, tàu buồm, và những con người xưa. Những trang tư liệu, ảnh cũ, vũ khí, áo giáp, bản đồ cổ, dựng nên một giai đoạn đầy biến động. Trên bức tường là hình ảnh Đà Nẵng thời mở cửa cảng, những con thuyền buôn nước ngoài cập bến, phố xá mọc lên san sát, chợ búa đông đúc. Thành Điện Hải hiện ra trong mô hình thu nhỏ nơi gắn với chiến tích của Nguyễn Tri Phương kháng Pháp. Dưới ánh đèn, mô hình lặng lẽ như một chứng tích, nói hộ bao nhiêu cuộc đụng độ đẫm máu đã từng xảy ra trên mảnh đất này.
Trên tường được Bảo tàng Đà Nẵng tóm tắt sơ lược lại các mốc lịch sử quan trọng của đất nước. Gian bên cạnh là thời kỳ kháng chiến chống Mỹ nơi trưng bày những khẩu AK, những mảnh vỡ bom, mũ sắt, hộp thuốc quân y. Một mảng tường ghi lại những bức thư viết tay của các chiến sĩ, run rẩy nhưng đầy xúc cảm. Đứng trước hiện vật ấy, người ta không thể không trầm xuống, thấy một lòng biết ơn âm thầm dâng lên, như tiếng vọng vang lên từ chính nền đất dưới chân.
Lặng lẽ rời khỏi gian phòng kháng chiến, tôi đi dọc theo hành lang nhỏ dẫn về phía khu vực hình thành đô thị Đà Nẵng sau giải phóng. Ở đây, có các dấu mốc quan trọng trong việc phát triển thành phố Đà Nẵng. Ngoài kia, cuộc sống hiện đại vẫn hối hả trôi, nhưng trong bảo tàng này, thời gian như đông cứng lại, lặng lẽ, trầm tư, và đầy những suy niệm chưa nói thành lời. Hao Nguyen đang tiến đến nơi lưu giữ những di sản văn hóa dân gian, một không gian mang tính cộng đồng sâu đậm. Ở đây, Đà Nẵng hiện lên không chỉ qua lịch sử chiến tranh hay kiến trúc đô thị, mà là qua đời sống thường nhật của những con người bình dị. 밑에 이쪽에.
Các nhạc cụ, có công cụ canh tác, có đồ dùng sinh hoạt để hình dung ra văn hóa người Cơ Tu. Một góc nhỏ đặt chiếc trống lớn của người Cơ Tu, cạnh đó là bộ cồng chiêng treo im lìm, nhưng dường như chỉ cần một nhịp gõ nhẹ, âm thanh núi rừng sẽ lập tức vang lên. Và đây là mô hình ngôi nhà truyền thống của người Cơ Tu, các em nhỏ đang được cô giáo giới thiệu. Một chuyến tham quan không ồn ào, không kịch tính, nhưng đủ để làm người ta im lặng thật lâu khi bước ra. Đủ để thấy rằng, Đà Nẵng không chỉ có biển, có cầu, có ánh sáng lung linh ban đêm. Đà Nẵng còn có chiều sâu, một chiều sâu lặng lẽ nhưng đầy sức nặng, nằm im chờ người mở lòng mà lắng nghe. Như vậy, hành trình tham quan bảo tàng Đà Nẵng của Halloween đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã xem hết video. Xin chào, và hẹn gặp ở video tiếp theo.